Oh, we have no tissue. Should have some tissue, but it's okay. Okay, thank you chị. Chào các bạn, là Thúy đây. Mọi người có khỏe không? Lâu lắm rồi không gặp. Lâu rồi thì mình không có làm video. Và mọi người có thể đoán video hôm nay là về cái gì không? Hôm nay mình sẽ đưa mọi người đi kayak ở Hội An nhé. Trong một số video đầu tiên của mình đã từng nói rằng mình không thích môn thể thao nào. Nhưng mà gần đây thì mình phát hiện ra một môn thể thao mà mình rất thích, nhưng mà hơi đau ví một chút, đó là kayak. Vì hôm nay mình muốn chỉ cho mọi người một cái hoạt động rất là vui ở Hội An, chèo thuyền kayak. Mà tất nhiên mình vẫn phải quay video nên hôm nay mình có một cu ly. Chào các bạn. Đó là chồng mình sẽ chèo và mình chỉ việc ngồi và quay video, nói chuyện với mọi người thôi. Đây là cái lối vào này. Mình sẽ chèo kayak quanh cái hòn đảo nhỏ này. Đây mọi người có thể nhìn thấy này. Rất là nhiều cây đổ. Những cái cây này mình gọi là cây dừa nước. Nó không có quả dừa đâu, nó mọc từ dưới nước. Thật ra 7 ngày trước thì có bão Noru ở đây đó. Thế nên là mọi người có thể nhìn thấy có khá nhiều cây đổ. Mình không biết được là hôm nay cảnh có đẹp không. Nhưng mà thôi, tranh thủ mình sẽ đi chèo kayak hôm nay. Bởi vì bây giờ là mùa mưa rồi. Nếu mà bây giờ hôm nay mình không đi thì có thể những ngày sắp tới nó sẽ mưa rất nhiều và không thể đi quay được. Trông nhỏ thế này thôi nhưng mà mình vẫn đi qua được. Mà mọi người thấy mình mặc cái áo phao này không? Cái này gọi là áo phao. Nó giúp mình nổi ở trên nước. Vì mình không biết bơi đâu. Có một điều rất là lạ là ở Việt Nam có nhiều biển, có nhiều sông, nhiều hồ. Nhưng mà đa số người Việt Nam không biết bơi. Vì sông hồ ở Việt Nam khá là nguy hiểm đó. Nên người lớn thường không cho trẻ con bơi ở sông và hồ. Xin lỗi mọi người, mấy đoạn phim lúc trước nó mờ vì chồng mình quên không mở auto focus. Với cả mình cũng bấm nhầm cái nút gì ở gimbal ấy. Thế nên là nó cứ quay lung tung. Nhưng mà thôi, bây giờ mình chỉnh được rồi. Thế này là tốt rồi. Thế này là tốt rồi, rất tốt rồi. Mình chỉ muốn nói là cái khu mà mình đang đi này, cái đoạn này này, nó là nó là ở cửa sông giao với biển. Nên cái nước thủy triều ở đây ấy, lúc thì nó lên, lúc thì nó xuống. Để mình chỉ cho mọi người xem nhé. Mọi người xem được không? Đó, bây giờ thì thủy triều đang xuống đấy. Nên có thể thấy đất như thế này. Còn bình thường là mình chỉ thấy cây dừa thôi, không thấy đất bùn như thế này đâu. Đấy, cái vùng này thì ok.
Không biết đấy là sấm hay đấy là nhạc. Ok, bây giờ để mình chỉ cho mọi người cái đoạn ở kia nhá. Đẹp lắm. Đó. Oh no. Chết rồi. Cái thuyền của mình nó bị tắc vì ở đây nông quá nên không chèo được. Mình chỉ muốn nói rằng cái môn kayak này thì nó khá là mới đối với người Việt Nam. Bởi vì sao? Có lẽ là ít nơi họ nhập khẩu cái thuyền kayak này. Và mỗi lần chèo thuyền kayak như thế này thì cũng tốn nhiều tiền lắm. 2 tiếng là 20 đô. 20 đô với người Việt Nam thì cũng khá là đắt so với một người mà có thu nhập trung bình đó. Thì nên không có nhiều người Việt Nam đi chèo thuyền kayak đâu. Vì thế nên ở đây rất là yên bình, không có người, không có khách du lịch. Mà có lẽ khách du lịch cũng không muốn đi chèo thuyền kayak đâu. Đó. Để mình chỉ cho mọi người xem ở đằng kia nhé. 1, 2, 3. Ở đây thì không cần phải chèo thuyền nữa. Cứ để thuyền tự trôi theo dòng nước thôi. Nếu mà mình đi buổi chiều ấy thì sẽ đẹp hơn vì buổi chiều sẽ thấy rất là nhiều chim bay về. Nhưng mà gần đây thì buổi chiều thường có gió lớn nên chèo thuyền hơi khó. Nên mình quyết định là đi buổi sáng. Đấy, bây giờ mình không phải chèo thuyền đâu. Cái thuyền nó tự trôi đi thôi. Mọi người nghe thấy không? Sấm đấy. Mà mình không có áo mưa rồi. Mình chỉ muốn nói một chút về thể thao ở Việt Nam thôi. Cái môn thể thao phổ biến nhất ở Việt Nam ấy thì có lẽ là bóng đá. Rất nhiều người thích bóng đá. Nhưng mà thường thì những người mà chơi bóng đá ấy là đàn ông. Vì họ thường chơi sau khi đi làm này, sau khi đi làm về hoặc là sau khi đi học xong. Mà cái khoảng thời gian đó thì chắc là các mẹ, các chị thì thường ở nhà nấu cơm, chuẩn bị cơm cho gia đình. Nên không có thời gian đi chơi bóng đá. Còn một môn thể thao nữa cũng rất phổ biến mà mình nghĩ là bất cứ một người Việt nào cũng đã từng chơi cái đó. Đó là cầu lông. Cái môn cầu lông này nếu mà bạn đi công viên ở Việt Nam ấy, mình không biết ở những thành phố khác, nhưng mà ở Hà Nội hay ở Sài Gòn ấy, mỗi khi mà mình đi công viên thì mình luôn luôn gặp rất nhiều người chơi cầu lông. Từ mọi độ tuổi, từ trẻ con tới người lớn rồi người già nữa. Cái khu này thì có lẽ mọi người không thể nhìn thấy đâu. Nhưng mà cái hòn đảo nhỏ nhỏ này ngày trước cũng có một số gia đình họ ở đây. Nhưng mà từ năm 2020 có bão rất là lớn. Rồi nước sông cũng dâng cao nữa. Nên hầu hết mọi gia đình đó họ
chuyển đi rồi. Chỉ còn đúng một người sống ở trên cái hòn đảo này thôi. Mà thật ra đó cũng là họ hàng của chị chủ nhà mình đó. Thì trên cái hòn đảo nhỏ này là chỉ có một người sống ở đấy thôi. Nếu mà mình may mắn thì tí nữa mình sẽ thấy cái đàn bò của họ. Còn xa xa ở kia là cầu Cửa Đại. Cầu Cửa Đại này thì khá nổi tiếng đến một cái... Cầu Cửa Đại này thì khá nổi tiếng với một việc mà mọi người thường làm nhưng mà mình không muốn nhắc đến ở cái video này đâu. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy nhà sàn này. Xin lỗi, không phải nhà sàn, chỉ là những cái chòi lá thôi. Để cho mọi người, để cho khách du lịch họ tới đây thì họ nghỉ ở đây. Mọi người có thể nhìn thấy cái thuyền này, nó có cái con mắt này này. Mình không biết là bạn đã xem cái video ngày trước mình nói chưa, nhưng mà hầu hết tất cả thuyền ở Hội An ấy là họ luôn luôn vẽ cái con mắt ở phía mũi thuyền. Để giống như kiểu là để nó chỉ là một cái truyền thống của ngày xưa thôi. Là để tránh cho những cái con thủy quái nó tấn công thuyền của mọi người. Bão lớn nên hầu hết cây bị đổ hết rồi. Nhìn hơi buồn một chút nhỉ. Đấy, thế nên bây giờ nếu có ai hỏi mình là mình thích môn thể thao nào hoặc mình có chơi thể thao không, thì mình có thể tự hào mà nói rằng mình chơi kayak. Nghe xịn sò không? Ôi, nước ở đây rất là nông nên mình không thể chèo được. Nên chồng mình phải dùng tay để đẩy. Ok, đi. Lần trước mình trèo qua đây thì có mấy con chó nó chạy ra sủa. Nó đứng ở trên cái chỗ cầu kia kìa. Nó đứng ở trên đấy nó sủa. Rồi có mấy con nó nhảy xuống nước để đuổi mình đi nữa. Buồn cười lắm. Nhưng mà hôm nay không thấy con chó nào. Thì bởi vì tuần trước có bão đó, nên mình hy vọng là có thể là họ mang bọn nó về đất liền. Không phải là có chuyện gì đó xảy ra với bọn nó. Đó, bây giờ thì mình đi tiếp nhá. Thật ra thì mình nghe tiếng sấm rồi. Mình nghĩ là có lẽ trời nó sẽ mưa nhanh thôi. Nên thôi mình sẽ tranh thủ đi nốt để xem có quay được cái gì nữa không nhá. Mọi người ơi, đang chèo thuyền thì trời mưa. Mà chồng mình có mang ô nhưng lại bỏ ra ở chỗ bến thuyền rồi. Mà bây giờ mưa cũng to nên mình phải trú tạm ở cái chỗ này này. Vẫn bị ướt đấy, nhưng mà thôi không sao, vẫn vui. Giống như người Việt Nam thường nói, đi chơi dưới mưa, đi tắm mưa là lãng mạn lắm. Có cái gì mình muốn nói nữa không nhỉ? Mưa to quá. Mình muốn nói cảm ơn tới anh Matthias vì anh ấy đã giúp mình làm video này và truyền cảm hứng cho mình làm video này. Ngoài ra thì mình cũng muốn cảm ơn anh Tim, chị Mary, Peter, Ian, Tarek, Daniel và rất nhiều người đã ủng hộ mình ở cộng đồng Patreon. Vì thật sự mình biết ơn mọi người rất nhiều. Dù tháng trước mình không có nhiều video đó, nhưng mà mọi người vẫn kiên nhẫn ủng hộ mình. Mình thật sự biết ơn mọi người rất nhiều. Và mưa to quá, mình phải bỏ điện thoại đi đây. Nếu không thì cái điện thoại của mình sẽ bị hỏng mất. Vậy nhá, có lẽ tạm biệt mọi người ở đây. Bye bye. Ты как овчарка, это немецкая. О, какой. Как Грея похож. Смесь.